Vậy mà, tất cả những vinh quang ấy, một ngày nọ, lại bị nuốt chửng hoàn toàn bởi biển cả, không để lại bất kỳ dấu vết nào ngoài một câu chuyện cảnh báo. Đó là Númenor. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Lore. Hôm nay, chúng mình sẽ cùng nhau khám phá một vương quốc không có đối thủ, nền văn minh của loài người đạt đến đỉnh cao của trí tuệ, sức mạnh và vẻ đẹp, được chính chư thần ban phước với sự trường thọ gấp 3 lần phàm nhân. Một đế chế hùng cường đến mức chỉ có thể sánh ngang với các tiên tộc bất tử. Hãy cùng mình ngược dòng thời gian, đến với sử thi bi tráng và hùng vĩ nhất trong thế giới của Tolkien, sự hình thành và thời kỳ hoàng kim của Númenor, hòn đảo Elena, vùng đất của những người phương Tây. Một câu chuyện nơi vĩ đại và kiêu hãnh đã hòa quyện, tạo nên định mệnh không thể tránh khỏi. Sau hàng thế kỷ chiến tranh tàn khốc, khi ánh sáng của kỷ nguyên thứ nhất lụi tàn cùng sự sụp đổ của Beleriand, một chương mới đã định hình số phận loài người. Đó là chiến tranh cuồng nộ, nơi sức mạnh tối thượng của Morgoth cuối cùng bị đánh đổ, nhưng để lại một thế giới tan hoang, biến đổi. Giữa tro tàn của một kỷ nguyên cũ, ba gia tộc loài người những Eden trung thành đã đứng vững, kề vai sát cánh cùng tiên tộc trong cuộc chiến vĩ đại nhất. Lòng dũng cảm và sự hy sinh của họ không chỉ là ánh sáng trong đêm tối mà còn là minh chứng cho tinh thần kiên cường của phàm nhân. Chính để tưởng thưởng cho lòng dũng cảm ấy, một lời thỉnh cầu đã vang lên từ biển sâu, từ trái tim của Eärendil, đại hải hành giả, người đã mang ánh sao Silmaril đến trước chư thần Valar. Lời cầu xin ấy đã được lắng nghe. Chư thần Valar, những đấng quyền năng bảo hộ Ada, đã quyết định ban cho người Eden một món quà vô giá, một vùng đất mới, tách biệt khỏi tàn tích và hiểm họa của Trung Địa, một nơi an toàn để họ tái sinh và phát triển. Từ lòng đại dương mênh mông, hòn đảo Elena vĩ đại, hay còn gọi là Númenor, vùng đất phương Tây đã được nâng lên. Đây không chỉ là một nơi trú ẩn, mà còn là một phước lành thần thánh. Valar ban cho người Eden, giờ được biết đến với cái tên Dunedain, sự trường thọ vượt xa mọi loài người khác, trí tuệ sâu sắc để họ học hỏi và kiến tạo, cùng sức mạnh thể chất phi thường. Elros, con trai của chính Eärendil, người đã chọn số phận phàm trần thay vì sự bất tử của tiên tộc, đã được chọn làm vị vua đầu tiên của vương quốc mới. Với sự lên ngôi của ông, một kỷ nguyên vàng son của loài người chính thức được khai mở. Đây không chỉ là một cuộc di cư đơn thuần, mà là một sự tái sinh hoàn toàn, một khởi đầu với những lợi thế chưa từng có trong lịch sử Ada. Nhưng khi được trao một thiên đường như vậy, liệu loài người có thể duy trì lòng biết ơn và sự khiêm nhường? Hay chính những món quà vĩ đại ấy sẽ trở thành mầm mống cho một sự sụp đổ lớn hơn? Númenor, món quà vĩ đại của Valar dành cho người Eden, không chỉ là một vùng đất, đó là một kiệt tác kiến tạo của đấng sáng tạo, với chủ đích thiêng liêng. Nổi lên từ lòng đại dương như một ngôi sao 5 cánh khổng lồ, mỗi mũi sao là một vùng đất riêng biệt, đa dạng và phong phú, từ những khu rừng gỗ thơm ngào ngạt ở Andastar phía Tây, qua những cánh đồng màu mỡ và vườn cây ăn trái trù phú của Hianustar và Hiarostar ấm áp phương Nam, đến những bờ biển đá sừng sững, đầy thử thách của Forostar phía Bắc. Xen kẽ giữa các mũi sao là vùng Nezan yên bình. Ở chính trung tâm, đỉnh Menentama hùng vĩ vươn cao, là nơi linh thiêng tuyệt đối, dành riêng cho việc thờ phụng Eru Iluvatar. Tại đây, không một công trình nào của loài người được phép xây dựng. Chỉ có gió và mây làm chứng cho sự tôn kính vĩnh cửu. Thủ đô Amanlus tráng lệ, với những tòa tháp trắng ngà vươn tới mây xanh, những khu vườn treo rực rỡ và những đại lộ lát đá cẩm thạch, là trái tim đập của nền văn minh. Không xa là cảng gió Mena sầm uất, nơi hàng trăm cánh buồm trắng căng gió, biểu tượng cho sự thịnh vượng và kết nối không ngừng của Númenor với thế giới. Khí hậu ôn hòa quanh năm, đất đai màu mỡ đến lạ thường, cùng tài nguyên khoáng sản phong phú đã biến Elena thành một vườn địa đàng thực sự, một bệ phóng hoàn hảo cho một chủng tộc loài người phi thường. Vị trí của Númenor, nằm giữa trung địa còn vật lộn với tàn tích chiến tranh và vùng đất bất tử Valinor linh thiêng, không chỉ là chiến lược, đó là một sự sắp đặt, như một cây cầu nối vô hình giữa hai thế giới, đồng thời là một tiền đồn của ánh sáng ở phía Tây. Các bạn cũng cảm nhận được rằng thế giới của Tolkien hiếm khi ngẫu nhiên, đúng không? Ngay cả địa lý của Númenor cũng ẩn chứa ý nghĩa sâu sắc, vượt xa vẻ đẹp thuần túy. Hình dáng ngôi sao, ngọn núi thiêng bất khả xâm phạm ở trung tâm, vị trí chiến lược của nó, tất cả đều là biểu tượng của một nền văn hóa được ban phước, được thiết kế với một mục đích vĩ đại. Nhưng một thiên đường được tạo nên bởi thần linh, liệu sự hoàn hảo đó có luôn là một đặc ân, hay nó cũng mang theo một gánh nặng vô hình cho những người được chọn? Người Dunedain không chỉ là những phàm nhân được ban cho tuổi thọ kéo dài gấp 3 lần đồng loại. Họ là một chủng tộc được nâng tầm, sống sâu sắc và ý nghĩa hơn trong từng hơi thở, được định hình bởi những đặc ân hiếm có. Trí tuệ của họ vượt xa mọi loài người khác, cho phép họ hấp thụ, phân tích và tích lũy kiến thức qua hàng thế kỷ.
Mỗi thế hệ đều đứng trên vai của những người đi trước, xây dựng một kho tàng tri thức khổng lồ. Họ là những bậc thầy trong mọi lĩnh vực, những người học hỏi nhanh nhạy nhất, những nghệ nhân tài ba với đôi tay khéo léo biến vật liệu thô sơ thành kiệt tác, những nhà khoa học uyên bác có tầm nhìn xuyên suốt màn sương của sự thiếu hiểu biết. Tại cảng Andunye ở phía tây, cánh cửa giao lưu với Tôn Eressëa của tiên tộc mở ra, mang đến cho người Númenor vô vàn kiến thức quý giá. Từ những tiên tộc cao quý, họ học hỏi về ngôn ngữ Sindarin trang nhã, tiếp thu những tinh hoa văn hóa và các ngành khoa học tiên tiến, từ thiên văn học cho đến y thuật. Dù vậy, họ cũng phát triển một ngôn ngữ của riêng mình, Esneric, một ngôn ngữ mạnh mẽ và mang đậm bản sắc của người phương Tây. Trong những thế kỷ đầu, văn hóa Númenor thấm đẫm lòng kính trọng. Họ là một dân tộc mộ đạo, một lòng kính trọng các Valar và đặc biệt là Eru Iluvatar, đấng sáng tạo duy nhất, người được thờ phụng trên đỉnh thiêng Menentama. Lòng ưu biển ngấm sâu vào máu thịt họ, biến họ thành những thủy thủ và thợ đóng thuyền bậc thầy. Những con thuyền của họ, kiên cường và thanh thoát, đã chở họ đi khám phá khắp thế giới, vẽ nên những bản đồ chưa từng có. Nhưng họ luôn giữ một lời thề bất di bất dịch, không bao giờ đi thuyền về phía Tây, hướng đến Valinor, vùng đất bất tử của chư thần. Đó là một giới hạn mà các Valar đã đặt ra, không chỉ để bảo vệ quyền lực mà còn để duy trì trật tự thiêng liêng của Ada, tách biệt số phận phàm nhân khỏi cõi vĩnh hằng. Điều gì khiến một món quà vô giá lại trở thành gánh nặng? Ban đầu, sự trường thọ là một phước lành, nhưng liệu nó có dần gieo mầm bất mãn, khi họ phải chứng kiến sự phôi phai của thế giới và sự ra đi của những người bạn tiên tộc, từ đó nảy sinh sự đố kỵ với sự bất tử? Đây là câu hỏi luôn ám ảnh mình khi nhìn vào số phận của người Dunedain. Thời đại vàng son của Númenor không chỉ là một chương sử, mà là một kỳ tích huy hoàng của toàn bộ loài người. Đó là minh chứng cho những gì có thể đạt được khi được ban phước và định hướng bởi trí tuệ. Những con thuyền của họ, vĩ đại hơn bất kỳ con tàu nào từng ra khơi, với những cánh buồm trắng muốt căng gió, lướt đi trên sóng biển như những tinh linh của đại dương. Chúng kiêu hãnh mang tinh hoa của một nền văn minh tiên tiến đến mọi ngóc ngách của thế giới. Từ những bến cảng tráng lệ của Zomena, những hạm đội hùng cường căng buồm ra đi, không ngừng khám phá và thiết lập dấu ấn của Dunedain tại những vùng đất xa xôi ở Trung Địa. Những tiền đồn hùng vĩ như Umbar và Pelagia sẽ mãi vang vọng trong lịch sử. Người Númenor không đơn thuần là những nhà thám hiểm không ngừng nghỉ, họ còn là những kiến trúc sư bậc thầy, kiến tạo nên các thành phố thành những kỳ quan tráng lệ mà thời gian khó lòng bào mòn. Đặc biệt là Amanlus, thủ đô vĩ đại, nơi những tòa tháp bằng đá trắng và vàng vươn tới mây xanh, những khu vườn treo rực rỡ sắc màu, và những thư viện chứa đựng tri thức bao la của hàng thiên niên kỷ. Nông nghiệp và công nghiệp phát triển mạnh mẽ, biến hòn đảo thành một kho tàng sản vật phong phú, đủ nuôi sống một dân tộc đang lớn mạnh. Họ đã vươn tầm ảnh hưởng ra khỏi biên giới hòn đảo, mang ánh sáng đến Trung Địa, nhưng không phải bằng lưỡi gươm hay bạo lực vào thời kỳ đầu. Thuở ban sơ, họ đến đó với tư cách những người hướng dẫn, những người bạn đồng hành, chia sẻ kiến thức về trồng trọt, kỹ thuật xây dựng tiên tiến, và cùng các bộ tộc người phàm khác chống lại tàn dư dai dẳng của cái ác. Một hệ thống luật pháp công bằng, xã hội ổn định và thịnh vượng được thiết lập, cùng với khoa học và nghệ thuật đạt đến đỉnh cao. Sự giàu có, công lý và một nền hòa bình sâu sắc bao trùm khắp Elena, kiến tạo nên một xã hội mẫu mực, gần như không tì vết. Hãy tưởng tượng, một nền văn minh loài người chạm đến ngưỡng vĩ đại như Númenor, được ban phước đến vậy. Điều đó quả thực là không tưởng. Đây là thời điểm mà loài người đã vươn tới tiềm năng cao nhất của mình, được định hình bởi sự khôn ngoan sâu sắc và được thần linh che chở. Nhưng liệu chính cái tầm vóc vĩ đại, cái sự hoàn hảo gần như tuyệt đối này, có phải là con dao hai lưỡi, khiến họ dần quên đi những giới hạn đã được đặt ra và cả nguồn cội của chính mình? Không chỉ là những thành tựu chung, từng lĩnh vực cụ thể của Númenor đều đạt đến cấp độ phi thường, khắc ghi dấu ấn không thể phai mờ của một nền văn minh được thần linh ban phước. Trong hàng hải, họ không chỉ đóng những con thuyền lớn nhất, có thể vượt qua mọi bão tố và đại dương bao la, mà còn sở hữu những kỹ năng điều khiển, định hướng và bản đồ học vượt trội. Những chuyến đi của Venture, vị thuyền trưởng huyền thoại, đã đưa ông đến những vùng biển mà chưa một người phàm nào từng đặt chân tới, khám phá tận cùng cực Bắc lạnh lẽo và những miền nước ấm áp xa xôi của phương Nam. Đó là minh chứng cho khả năng thám hiểm không giới hạn của họ. Về kiến trúc và kỹ thuật, những công trình của Númenor không chỉ hoành tráng mà còn mang vẻ đẹp thanh thoát, thách thức thời gian, trở thành huyền thoại. Các thành phố của họ, đặc biệt là Amanlus, vươn mình với những tòa tháp trắng ngà chạm mây, những công trình khổng lồ được xây dựng từ những khối đá được khai thác và chế tác với sự tinh xảo tuyệt đối. Các cảng biển như Zomena là những kỳ quan kỹ thuật, với hệ thống bến bãi, cầu cảng tiên tiến, cho phép hàng trăm con tàu ra vào dễ dàng và an toàn.
Những ngọn hải đăng rực sáng, những bức tường thành kiên cố họ xây dựng ở Trung Địa không chỉ là biểu tượng của sức mạnh quân sự mà còn là minh chứng cho trí tuệ kỹ thuật vượt bậc. Trong nghệ thuật và thủ công, bàn tay tài hoa của người Númenor đã chế tác kim loại, chạm khắc đá quý và ngà voi thành những tác phẩm vô giá, lấp lánh như sao trời. Họ là những bậc thầy nông nghiệp và làm vườn, biến hòn đảo thành một khu vườn địa đàng với những loài cây kỳ diệu, như cây bạch sơn Nimretin tráng lệ, biểu tượng cho sức sống và vẻ đẹp. Khoa học của họ cũng phát triển rực rỡ, từ thiên văn học giúp định vị hải trình, cho đến y học tiên tiến chăm sóc sức khỏe cộng đồng. Dù khởi nguồn không phải là một đế quốc chiến tranh, nhưng khi cần, họ cũng tạo nên những đội quân tinh nhuệ. Vũ khí và áo giáp được rèn từ những kim loại tốt nhất, tỏa sáng chói lòa, cùng kỹ năng tổ chức quân sự vững chắc. Trên tất cả, nền tảng của mọi vinh quang ấy là tri thức và trí tuệ vượt trội. Khả năng học hỏi siêu việt, ghi nhớ hàng ngàn năm lịch sử và kiến thức, cùng sự phát triển mạnh mẽ của ngôn ngữ và văn học, đã định hình nên một nền văn minh không có tiền lệ, kế thừa tinh hoa của tiên tộc nhưng mang đậm dấu ấn của loài người. Thời gian, đó chính là đặc ân quý giá nhất mà sự trường thọ đã ban cho người Númenor. Thời gian để học hỏi, để tôi luyện kỹ năng, để tích lũy tri thức qua nhiều thế hệ, biến những tài năng bẩm sinh thành sự hoàn thiện tuyệt đối. Đây không chỉ là may mắn, mà là một quá trình phát triển bền bỉ, được thúc đẩy bởi sự tò mò và khát vọng vươn lên không ngừng. Nhưng một nền văn minh với những nền tảng vững chắc và những thành tựu đáng kinh ngạc đến nhường này, liệu điều gì có thể làm suy yếu nó? Dù được ban phước với sự trường thọ phi thường và một cuộc đời phong phú hơn bao giờ hết, một nỗi sợ hãi nguyên thủy, lạnh lẽo vẫn âm ỉ ám ảnh trái tim người Númenor, nỗi sợ cái chết. Nó lớn dần theo từng thế kỷ, từ một suy tư thầm kín biến thành sự bất mãn sâu sắc với lệnh cấm của Valar, bức tường vô hình ngăn cản họ vượt đại dương về phía Tây, đến Valinor, vùng đất của những sinh vật bất tử và trường sinh. Lòng biết ơn ban đầu dành cho các vị thần và tiên tộc, những người đã trao cho họ hòn đảo Elena, dần bị thay thế bởi sự đố kỵ nghiệt ngã. Họ không ngừng chứng kiến sự bất diệt của eo đối lập với sự hữu hạn của đời mình, dù dài hơn gấp 3 lần bất kỳ phàm nhân nào khác. Từ đó, khao khát sự vĩnh cửu bùng cháy trong tâm hồn họ. Chính nỗi sợ và khao khát ấy đã xé toạc xã hội Númenor, chia cắt dân tộc vĩ đại thành hai phe phái đối lập rõ rệt. Một bên là những người trung thành, những người vẫn kiên định giữ lòng kính trọng với Valar và tiên tộc, trân quý ngôn ngữ Sindarin cổ và các giá trị truyền thống đã làm nên bản sắc của họ. Họ nhận ra giới hạn của mình, không muốn thách thức ý chí của đấng sáng tạo hay các vị thần bảo hộ. Nhưng đối trọng với họ là những người của vua, phe phái ngày càng mạnh mẽ và đông đảo, được dẫn dắt bởi sự kiêu hãnh và tham vọng vô độ. Họ khao khát quyền lực không giới hạn, khát vọng sự bất tử vượt lên mọi định luật tự nhiên, và muốn tự do vượt qua mọi giới hạn, kể cả những rào cản thiêng liêng do Valar đặt ra. Dưới sự ảnh hưởng ngày càng lớn của phe, người của vua, lòng kiêu hãnh của các vị vua Númenor tăng lên đến tột độ. Họ dần xa lánh những lời khuyên của chư thần, quay lưng lại với những người tiên tộc anh em từng là thầy và bạn hữu. Từ trong những cung điện tráng lệ, cái bóng của tham vọng và sự bất mãn bắt đầu bao trùm lên hòn đảo thiên đường, lặng lẽ xói mòn những nền tảng đạo đức, tinh thần và thậm chí cả lời thề ước thiêng liêng mà tổ tiên họ đã gìn giữ. Một nghịch lý đau lòng, chính món quà vĩ đại nhất mà họ nhận được sự trường thọ lại trở thành hạt giống cho nỗi sợ hãi và tham vọng sâu sắc nhất. Điều này khiến chúng ta phải suy ngẫm, liệu có phải bản chất loài người, dù được ban phước đến đâu, vẫn luôn bị mắc kẹt trong vòng xoáy của ham muốn không đáy? Và liệu có một giới hạn nào đó mà con người không nên, hoặc không thể vượt qua, vì khi liều lĩnh đặt chân qua ranh giới ấy, cái giá phải trả có luôn là sự hủy diệt chính mình? Khi lòng kiêu hãnh tăng cao đến tột độ, tham vọng của người Númenor cũng chẳng còn biết đến bất kỳ giới hạn nào trên thánh địa Elena. Những con thuyền vĩ đại của họ, từng là biểu tượng của khám phá và kết nối, giờ đây đã biến thành hạm đội hùng mạnh nhất thế giới, rẽ sóng trùng dương, mang theo không chỉ tinh hoa mà còn cả ý chí cai trị của một đế chế không gì sánh kịp. Khắp các bờ biển Trung Địa, những cảng lớn và thành trì kiên cố mọc lên sừng sững, trở thành những tiền đồn không thể lay chuyển của quyền lực Númenor. Umbar, với vị trí chiến lược án ngữ bờ biển phía nam, và Pelagia, tráng lệ trên dòng sông Anduin hùng vĩ, là những minh chứng sống động cho khả năng kiến tạo và thống trị của họ, biến những vùng đất xa xôi thành lãnh địa của riêng mình, từ đó tích lũy vô vàn của cải và quyền lực. Thuở ban đầu, họ mang ánh sáng tri thức, kỹ thuật tiên tiến đến cho những bộ tộc người phàm còn lạc hậu, nhưng ánh sáng ấy dần bị che mờ bởi bóng đêm của sự kiêu ngạo và khát khao làm chủ. Từ những người thầy hào phóng, họ nhanh chóng biến thành những kẻ cai trị hà khắc, áp đặt ý muốn, đòi hỏi cống nạp và sự phục tùng tuyệt đối. Quân đội Númenor, với những chiến binh cao lớn,
thiện chiến, trang bị vũ khí rèn từ hợp kim quý giá và giáp trụ sáng loáng, trở thành một thế lực quân sự đáng sợ mà không một vương quốc hay bộ lạc nào ở Trung Địa dám đối đầu. Chính trong cuộc bành trướng không ngừng này, ở những vùng đất phương Đông xa xôi, một cái tên đã bắt đầu vang lên như lời cảnh báo, Sauron. Tên đầy tớ cũ của chúa tể hắc ám Morgoth, kẻ đã trỗi dậy từ đống tro tàn, đang âm thầm xây dựng đế chế của riêng mình. Cuộc đụng độ đầu tiên giữa quyền lực tối thượng của loài người và cái ác cổ xưa, dù chưa bùng nổ thành chiến tranh tổng lực, đã gieo mầm cho những xung đột lớn lao, báo hiệu một kỷ nguyên đen tối sắp tới cho toàn bộ Ada. Liệu sự thống trị người khác có thực sự lấp đầy được khoảng trống sâu thẳm của nỗi sợ hãi và tham vọng trong chính tâm hồn họ, hay chỉ khiến nó trở nên rộng lớn hơn? Đây là câu hỏi khắc khoải về lựa chọn của một dân tộc được thần linh ban phước. Và thế là, chúng ta đã cùng nhau du hành qua một thiên niên kỷ rực rỡ, chiêm ngưỡng sự trỗi dậy và thời kỳ hoàng kim của Númenor, một bản hùng ca bất diệt về tiềm năng vô hạn của loài người. Từ một món quà thiêng liêng giữa đại dương, được ban phước với sự trường thọ, trí tuệ vượt bậc và những kỹ năng không tưởng, họ đã kiến tạo nên một nền văn minh không có đối thủ. Những thành phố trắng ngời vươn tới mây xanh, những hạm đội tàu vĩ đại chinh phục mọi đại dương, và một nền tri thức sâu rộng đủ sức thách thức thời gian. Númenor đã là đỉnh cao của vinh quang mà bất kỳ chủng tộc phàm nhân nào cũng phải ngưỡng vọng, một minh chứng hùng hồn cho những gì loài người có thể đạt được khi được định hướng bởi những nguyên tắc cao quý và lòng biết ơn, với sự phù hộ của chính Valor. Tuy nhiên, ngay cả trong ánh sáng chói lòa nhất, bóng tối của kiêu hãnh và tham vọng cũng bắt đầu len lỏi. Phải chăng, chính những ân huệ vĩ đại nhất đôi khi lại trở thành gánh nặng không thể chịu nổi, gieo mầm cho sự bất mãn và khao khát vượt qua mọi giới hạn mà chư thần đã đặt ra? Dù cuối cùng số phận bi thảm đã nhấn chìm hòn đảo Elena xuống vực sâu của biển cả, di sản của Númenor vẫn không hề bị hủy diệt hoàn toàn. Nó sống động trong từng giọt máu của những Dúnedain trung thành còn sót lại, những người đã dũng cảm mang theo ánh sáng của quá khứ đến Trung Địa, kiến tạo nên những vương quốc vĩ đại như Arnor và Gondor. Chính họ là những cầu nối, mang vinh quang lẫn bi kịch của một thiên đường đã mất vào dòng chảy lịch sử của loài người, để lại một dấu ấn không thể phai mờ. Vậy thì, câu chuyện về Númenor để lại trong bạn suy ngẫm điều gì? Liệu sự sụp đổ của một nền văn minh vĩ đại có phải là điều tất yếu, hay là một bi kịch do chính họ tạo ra? Hãy để lại bình luận bên dưới. Mình hy vọng các bạn đã có một trải nghiệm thú vị cùng Epic Lore. Nếu yêu thích nội dung này, đừng quên nhấn like, share và subscribe để không bỏ lỡ những sử thi hùng tráng khác. Hẹn gặp lại các bạn trong video. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.